Xin chào. Xin chào. So welcome. Should I go ahead and start? Maybe we'll go ahead and start. So welcome back. We're going to talk this afternoon about use the concepts that we talked about this morning about how to get the best images that we can get to detect the heart disease, and now we're going to show you some examples, because even when you have very nice images, if you haven't seen certain defects, even with a beautiful picture, it might be hard for you to know what you're looking at. Thì buổi sáng chúng ta đã đi qua một số cái khái niệm cơ bản, thì buổi chiều nay chúng ta sẽ sử dụng cái khái niệm cơ bản đó để làm sao chúng ta có được những cái hình ảnh tối ưu. Và trong một số trường hợp chúng ta sẽ cho thấy là với ngay cả khi chúng ta có những cái hình ảnh rất là tốt mà chúng ta vẫn có thể không chẩn đoán được một số trường hợp nếu như chúng ta không biết cái vị trí những cái tổn thương đó. So so now we're going to start to look at four chamber view abnormalities. We talked a little bit about the normal four chamber. Remember, like on the babies I was looking at late this morning, sometimes you can't see all of the four chamber view at one time. You need to look at one part and then look at the other part because you're pushing so hard. So remember, look at the four chamber view. It may not be one view, it may be multiple views of the four chamber. Chiều nay chúng ta sẽ nói về cái mặt cắt 4 buồng tim. Thì nếu chúng ta có thể nhìn được 4 buồng tim thì tốt, nhưng mà ví dụ như sáng nay chúng ta thấy có một trường hợp chúng ta không thể nào nhìn thấy toàn bộ 4 buồng tim, do đó chúng ta có thể nhìn từng phần của cái mặt cắt đó, ví dụ nhìn để mà phát hiện ra từng cái tổn thương. Okay, so let's look at some of the abnormalities. These are very common abnormalities. This is the echogenic focus here and here. Một số cái tổn thương, cái bất thường trên mặt cắt 4 buồng chúng ta thấy đây là rất là thường gặp. Ví dụ như chúng thấy cái điểm tăng âm đơn độc ở trong cái buồng tim. So these of course very common and very benign, not associated with heart disease, and they just go away on their own. Cái tổn thương này rất là thường gặp và nó không có liên quan tới những cái bất thường về mặt tim bẩm sinh, và đa phần thì nó biến mất. When in the United States, when I counsel, I do mention that there may be a soft marker for aneuploidy, but it seems much more common normal in Asian populations. But still, in the States, I mention it, but I emphasize that it's generally a very benign in and of itself. Khi mà tư vấn cho những cái sản phụ mà có thai có một cái điểm sáng đơn độc, cái vùng cản âm đơn độc ở trong buồng tim như thế này, tôi thường nói là có thể cái này là một cái chỉ dấu nó có liên quan rất là yếu với cái nguy cơ là rối loạn nhiễm sắc thể. Tuy nhiên nhìn chung cái điểm này nó không có phải là một cái dấu hiệu rất là đáng ngại, thường là nó là bình thường. But it's important to know that it's in the chordal apparatus. It's floating. It's not in the septum. It's not in the valve. It's not fixed. It has to be floating in the chordal. If it's in the septum, it may be something else like a rhabdomyoma. If it's up in the crux, it may be something else like inflammatory process with anti-SSA antibodies. So it needs to be isolated like in the chordal apparatus. Nhưng mà chúng ta phải nhớ là nếu cái vùng cản âm tăng âm đơn độc này nó phải nằm ở trong lòng cái buồng tim á, và nó phải di động như thế này thì nó mới là đa phần là bình thường. Còn nếu như một cái điểm sáng nó nằm ở trong cái vách hoặc là ở van á, thì có thể nó là dấu hiệu của một cái, ví dụ như ở trong cơ như thế này, thì đó có thể là do u cơ vân hoặc là nó bị một cái tổn thương nào đó, chẳng hạn như là cái kháng thể kháng kháng thể kháng là nhân của mẹ, nó làm gây nên tổn cái tình trạng mà gây viêm ở cái thai. So this is the other side of the spectrum, very severe and very rare. This is ectopia cordis, of course, outside of the chest, and this is the baby after birth. This is very serious. This is the other side of the spectrum. I'm going to be talking about. So this is clearly abnormal four chamber. Now I'm going to be talking about the more common types of four chamber abnormalities. Như vậy là cái ở một cực thì chỉ là cái điểm tăng âm rất là lành tính. Ở một cực khác
thì trên mặt cắt bốn buồng chúng ta cũng có thể phát hiện được một cái tim nó bất thường, tim nó hoàn toàn lạc chỗ và nằm ngoài lồng ngực luôn. Thì ở giữa đó là một phổ rất nhiều cái bệnh lý khác nhau mà chúng ta sẽ nói trong cái bài này. So we're going to go over all these abnormalities with you one by one, and we'll start with the inlet or muscular ventricular septal defect. These are so common. Chúng ta sẽ đi tất cả những cái tổn thương này. Đầu tiên chúng ta sẽ nói về cái thông liên thất ở phần cơ hoặc là phần buồng nhận. So this I showed you before this morning. It's the angle you need to be perpendicular, and sometimes you need color, but these are very common defects. Chúng ta thấy sáng nay chúng ta đã nói rồi, với cái mặt cắt với cái góc như thế này chúng ta rất là khó phát hiện cái thông liên thất. Chúng ta cần phải có cái tia nó vuông góc của vách liên thất, và đặc biệt đôi khi trong một số trường hợp chúng ta phải sử dụng đến Doppler màu mới phát hiện được. And some of these we may have some association with a chromosomal abnormality, but it's much less of an association than other defects like an AV canal, for instance. Cái thông liên thất ở phần cơ này có thể nó có liên quan đến cái bất thường về nhịp sắc thể, tuy nhiên cái mối liên quan này nó rất là thấp so với một cái trường hợp là kinh nhĩ thất. Kinh nhĩ thất thì nó có thể liên quan rất là nhiều đến cái bất thường nhịp sắc thể. So here you could see bidirectional shunting. Sometimes it's left to right, sometimes right to left. If it's all right to left, then you need to think about, is there some right ventricular outflow tract obstruction? Ở cái lỗ thông liên thất này chúng ta thấy cái luồng sinh nó đi hai chiều, lúc thì phải qua trái, lúc trái qua phải, thì nó là bình thường. Trong trường hợp nếu như có lỗ thông liên thất này mà toàn bộ cái luồng sinh nó đi từ phải qua trái hết, thì có nghĩa là ở cái thất này nó tăng áp rất là nhiều, có thể là do hẹp hoặc là nó tắc nghẽn cái đường thoát của thất phải. So here you can see muscular ventricular septal defect again. This one's quite big, and here's another one that's a little bit small. Đây là hai cái ví dụ của thông liên thất ở đây. Một cái là thông liên thất phần cơ rất là lớn, còn ngược lại đây cũng thông liên thất phần cơ nhưng rất là nhỏ. But it's important to note this is going from right ventricle just to the left, and if you look at the foraminal valley, it's very deviated over. This is a patient with significant pulmonary stenosis, so it made the flow from the right ventricle to the left, and it made the aneurysmal foramen deviate way over to left atrium. Nhưng mà nếu chúng ta nhìn bình thường thì chúng ta không để ý. Còn nếu xem xét kỹ lại chúng ta thấy cái dòng màu này luôn luôn là màu từ bên phải, dòng máu từ bên phải qua bên trái, thì có lẽ là áp lực bên này nó có tăng. Thứ hai nữa chúng ta thấy cái van của cái lỗ bào dụng này nó không phải chỗ này, nó lên tiếp qua phía bên trái như thế này, có nghĩa là bên này cái áp lực nó cao rất nhiều, có thể là do hẹp van động mạch phổi rất là nặng. This is an example how the color helps not just to pick up the VSD to make the diagnosis, but also tells you that may be something else going on, like in this case, pulmonary stenosis. Đây là một cái ví dụ rất là điển hình là Doppler màu nó không chỉ giúp cho chúng ta phát hiện được cái tổn thương, mà nó giúp cho chúng ta biết được hình như đằng sau cái tổn thương này nó còn có một cái gì khác nữa. So what about this? Is this a big VSD? Đây là cái gì? Có phải là thông liên thất lớn hay không? It looks like a VSD, but it's not the VSD. This, if you look, this is shadow. You see the shadow? This is from artifact, shadowing from the rib cage all the way down. So I moved to a different position and it went away. Nếu chúng ta chỉ tập trung vào đây thôi thì mình nghĩ là có thể đây là thông liên thất. Nhưng nếu chúng ta nhìn xuống đây một xíu nữa thì cho thấy cái màu sẫm màu nó đi dọc của chiều dài, và chúng ta ngược lên đây cho thấy là cái xương sườn ở đây, và đây là cái bóng lưng của cái xương sườn đó. Và khi chúng ta thay đổi cái đầu dò, cái góc, thì chúng ta sẽ thấy cái phần này nó không có bị như là một lỗ thông liên thất nữa. The angle of acquisition was good, but this artifact created a problem and we needed to move to a different position. Chính vì vậy mà cái mặt cắt này chúng ta thấy cái tia thì nó vuông góc với cái vách, nhưng mà nó là bị cái bóng lưng, do đó chúng ta phải xoay qua cái góc độ khác để phát hiện là cái này có thực sự là thông liên thất hay là chỉ là cái bóng mờ.
Now this is just to show you, this is the inlet septum, because you're seeing two inlets and the crux. This is inlet. This is outlet because we're seeing the aortic valve and we're not seeing both inlets. Chúng ta thấy đây là cái vách liên thấp có vùng buồng nhận, bởi vì chúng ta thấy cả hai lá van và thấy được cái thân trái của tim ở đây, nghĩa là nó khá là ở phía sau. Còn ở đây chúng ta nghĩ đây là cái phần đường thoát, cái phần màng hoặc là phần phễu, bởi vì chúng ta thấy được cái đường thoát của thất trái, tức là cái động mạch chủ nằm đây. Cho nên hai cái phần này nó khác nhau. And some of you may have seen there's a VSD here. It's a membranous VSD right here. Đôi khi một số bạn có thể nghĩ đây chúng ta thấy có chỗ này chắc là cái thông đường thất nó nằm ở cái vùng phần màng đây, quanh màng đây. A lot of time you'll see dropout like this, but above the valve that's normal dropout, but this below the valve, this is actually a true defect. Chúng ta thấy đôi khi ở chỗ này chúng ta thấy giống như là bị drop out, nhưng mà phía trên này á, nếu chúng ta thấy trên này thì có thể nó khuyết, trên này thì có thể là drop out, nhưng mà coi chừng dưới này đôi khi đó lại là một cái lỗ thông liên thất thực sự. And I know that because I put color on after and I was able to see the shunting very nicely. Và sau đó nếu chúng ta bỏ màu chúng ta sẽ biết cái này là lỗ thông liên thất. So now let's talk about AV canal defect. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua cái tổn thương thứ hai, đó là kênh nhĩ thất. So there's different types of AV canal defects. Most are associated with Down syndrome, not always of course, but in many cases. And you could have here's a normal heart, here's a complete canal with a big ASD and big VSD. And then this is an incomplete or partial with no VSD, but an ASD. And then the final transitional, it's sort of in the middle, a small or moderate size VSD and an ASD. Ở đây là một cái hình ảnh của cái tổn thương kênh nhĩ thất. Ở đây là kênh nhĩ thất toàn phần, chúng ta đi từ trên xuống dưới. Thì cái kênh nhĩ thất này nó đi kèm với hội chứng đau. Không phải là kênh nhĩ thất nào cũng là có đau, nhưng mà cái tỷ lệ nó thường rất là gặp trong bệnh nhân bị đau. Nhưng thấy đây là tim bình thường. Ở đây là cái kênh nhĩ thất toàn phần, bởi chúng ta thấy ở đây cả nhĩ cái thất thông thường và chỉ có một cái buồng hai van. Ở đây là kênh nhĩ thất tán phần, bởi vì chỉ có thông liên thất nguyên phát ở phần buồng nhĩ, mà liên thất thì vách liên thất thì bình thường. Còn ở đây chúng ta vừa có cả thông liên nhĩ nguyên phát và có thông liên thất buồng nhận nữa, thì đây là cái thể trung gian. And you can see how especially these forms would be easy to miss if you're not doing the right angle, because it's very easy to overlook. If there's no big VSD, it's very easy to miss this. Hai cái thể này thì các anh chị có thể tưởng tượng là chúng ta rất có thể bị bỏ sót chẩn đoán trong hai trường hợp này, bởi vì đôi khi cái lỗ thông liên thất nó không lớn và cái góc chúng ta nhìn không đúng, thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót cái chẩn đoán hai cái trường hợp này. Now I'll show you some examples. So here's a complete with a big ASD. Chúng ta thấy đây là kênh nhĩ thất toàn phần, thông liên nhĩ rất là lớn. And here it's transitional. There's a small VSD plus an ASD. Đây là thông liên thất thể trung gian, chúng ta thấy có cái lỗ thông liên thất rất là nhỏ chỗ này và cái thông liên nhĩ nguyên phát ở đây. And here's a partial. There's just a prime on ASD, no VSD, and often a cleft in the mitral valve. Đây là cái thể trung gian. Xin lỗi, cái này là bán phần, bởi vì chúng ta thấy chỉ có thông liên nhĩ nguyên phát ở đây, không có thông liên thất. Và thông thường thì cái lá trước của van hai lá nó bị chẻ, hay gọi là bị kẽ của cái lá trước van hai lá. And we like to look at the AV. There's another way to look at one big AV valve. Here's the right ventricle, here's the left ventricle, and the valve goes across. It's another way to look at the anatomy of the valve. Đây là chúng ta xoay cái đầu dò đi theo một hướng khác, chúng ta thấy cái thông liên thất, cái thất phải đây, thất trái đây, và chúng ta thấy được cái thông thương với buồng thất buồng nhĩ. And this is tomographic ultrasound imaging, where you can see here it looks like a normal four chamber. Here it's starting to look abnormal. You could see that if you don't have the right level of the four chamber view, it might be missing the AV canal defect.
Ở đây chúng ta thấy là nếu chúng ta cắt theo các tầng khác nhau thì rõ ràng nếu ở đây chúng ta thấy có vẻ như là nếu chúng ta cắt, giả sử như chúng ta làm 2D thôi mà chúng ta đi cắt qua đúng cái mặt cắt này thì chúng ta nghĩ cái này là một trường hợp bình thường. Nhưng nếu chúng ta cắt đi ở một cái tầng khác một xí thì chúng ta thấy đây là có bất thường. Như vậy cái việc phát hiện cái kinh nhĩ thất này nó sẽ phụ thuộc vào cái vị trí nơi mà chúng ta đặt đầu giờ chúng ta cắt qua mặt cắt 4 buồng. Here's an example. I showed you this before. This is we're perpendicular, so we can see the index septum is completely intact, and this is normal. Index septum is intact, and the crux is intact. This is the lower part of the atrial septum, and it's intact. Ở đây chúng ta thấy đây là một trường hợp bình thường, cái vách liên thất bình thường. Ở đây cái phần dưới của vách liên nhĩ nó cũng bình thường, và chúng ta thấy đó có cái thánh giá của tim ở đây. And on the right, this is abnormal. This is a true primum atrial septal defect, the dropout. This is the lower part of the septum. There's dropout, and another clue is that the tricuspid and mitral valves are at the same level. Và đây là một trường hợp kinh nhĩ thất bán phần. Chúng ta thấy rõ ràng ở đây nó có lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, và nếu chúng ta coi cái van ba lá và van động mạch, van hai lá nó nằm trên cùng một, gần như là trên cùng một mặt phẳng. Cái chỗ bám này nó không có khoảng cách. Now sometimes you need to be careful. You could look at the normal heart and you might think that there's a primum atrial septal defect, and that's when you have a dilated coronary sinus, usually because of an LSVC. But here's the coronary sinus is dilated, so it looks like maybe a primum ASD. Nhưng mà chẩn đoán cái kinh nhĩ thất thì bán phần chúng ta phải lưu ý, bởi vì đôi khi chúng ta nhầm. Trong một số trường hợp nếu như có tồn tại tĩnh mạch trụ trên trái nó đổ vào cái xoang vành, nó làm xoang vành giãn rộng ra, và nếu như chúng ta cắt đi qua cái xoang vành chỗ này thì ở đây nó có khoảng trống, và chúng ta cứ nghĩ cái khoảng trống này là do cái lỗ thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà thực sự đây không phải, đây là cái xoang vành, lỗ đổ của xoang vành vào đây. But here, for instance, this one you can see the coronary sinus looks like a big primum, and then we come back up to the four-chamber view, and then it looks like a circle. Chúng ta thấy ở đây cái mặt cắt này, chúng ta thấy rõ ràng là cái xoang vành bị giãn rộng ra. Nếu chúng ta nhìn phía sau đó, chúng ta thấy rất là giống như là cái thông liên nhĩ nguyên phát, nhưng mà nếu chúng ta đưa cao lên một xí, quét ra phía trước thì chúng ta thấy nó giống như bình thường. But the trick is, if you know you're not at the right level, if when you think there's an ASD, look to see if the mitral valve is opening. See, there's no mitral valve here, but there is a mitral valve. It's the same patient. So this is a clue that you need to come up a little bit to get to the true four-chamber view. Nhưng mà khi chúng ta thấy cái này, để mà phân biệt giữa cái thông liên nhĩ nguyên phát với lại cái xoang vành bị giãn, thì chúng ta thấy chỗ này có một cái khuyết. Nhưng mà nhìn vào van hai lá thì hầu như chúng ta đã cắt ở phía sau van hai lá, chúng ta chỉ đụng vào cái vòng van thôi, mà chúng ta không thấy cái van nó đâu hết. Chỉ khi nào chúng ta đưa ra phía trước một xí, khi chúng ta thấy được cái van hai lá rất là rõ, mà nó còn cái này thì coi chừng lúc đó chúng ta cắt đúng cái vị trí, và lúc đó chúng ta mới có quyền chẩn đoán đó là cái kinh nhĩ thất bán phần. So this is just a schematic showing the same thing. If you're a little inferior towards the feet, the coronary sinus looks like this, it looks like mitral atresia with a primum ASD, but then you come up, and now the coronary sinus is dilated, you see the mitral valve, and you see the crux is intact. Đây là cái sơ đồ để giải thích cho chúng ta thấy rõ. Nếu chúng ta quét ở phần phía sau tim, bởi vì cái xoang vành nó nằm phía sau cùng, sau dưới, thì nếu như chúng ta quét ra phía đây, chúng ta thấy chỗ này có vẻ khuyết, nhưng mà lúc đó chúng ta thấy cái van này có vẻ như là cái này là thiểu sản van hai lá hay sao đó. Nhưng mà rõ ràng chúng ta có thể đưa ra cái đầu dò ra, quét đầu dò ra phía trước xí vào đúng cái mặt cắt chuẩn của bóng buồng tim, thì chúng ta thấy lúc này cái này nó sẽ trở lại cái hình tròn ở đây, và chúng ta biết đây là cái xoang vành nó giãn, và lúc đó chúng ta thấy cái van hai lá nó đóng mở một cách bình thường. Nó không phải là cái thiểu sản van hai lá, mà cũng không phải là thông liên nhĩ nguyên phát. So this is a transitional canal. You can see the primum ASD. You can see that there's probably a small VSD right here. Ở đây là cái thể thông liên kinh nhĩ thất thể trung gian hoặc là thể liên tiếp. Chúng ta thấy ở đây là có một cái thông liên nhĩ nguyên phát, và ở đây rất là nhỏ chỗ này, đó là cái lỗ thông liên thất phần buồng nhận ở đây. Đó. And here's
other pictures of a transitional AV canal. You could see small VSD on the left. There's a little bit of shunting. Ở đây chúng ta thấy có thông liên diễn nguyên phát, có cái lỗ thông liên thấp ở đây và đây chỗ phần màng đây. So now let's switch gears and talk a little bit about mitral valve stenosis or mitral atresia or hypoplastic left heart syndrome. Và cũng trên mặt các bốn buồng này chúng ta có thể phát hiện được cái tình trạng hẹp van động mạch chủ hoặc là teo van động mạch chủ hoặc là cái hội chứng tim trái thủy sản. So hypoplastic left heart syndrome, when you have a very small left heart and a very small aorta, can be caused by many different things. It can be a primary problem with the ventricle. It could be a primary problem with the mitral valve, a problem with the aortic valve, or just part of a genetic syndrome. Thì chúng ta thấy đây là cái mặt cắt để cái hình sơ đồ để minh họa cái một trường hợp hội chứng tim trái thủy sản. Chúng ta thấy cái tim trái thủy sản thì cái thất trái nó rất là nhỏ, động mạch chủ rất là nhỏ. Nó có thể do nguyên nhân thứ nhất là do nguyên nhân nội tại, nguyên phát của cái buồng thất này nó làm cho cái buồng thất này nó nhỏ, nó không phát triển được nên nó sẽ gây nhỏ toàn bộ cái phần sau đó. Hoặc có thể là nó do cái van hai lá thủy sản, máu nó không về đây được cho nên nó không ra đây được, do đó nó cũng nhỏ. Hoặc là do ở phần sau đó cái van động mạch chủ nó quá nhỏ, hoặc là nó teo hoàn toàn, hoặc là có thể là nó nằm trong một cái hội chứng về di truyền nào đó. But if at 20 weeks, if everything looks normal at 20 weeks, the baby is not going to develop hypoplastic left heart. But you want to make sure that you see the mitral valve and the aortic valve and left ventricle functioning well, even at 18 or 20 weeks. If there's significant mitral valve or aortic valve disease, it can develop into hypoplastic left heart. Thì nếu như chúng ta thấy ở phần khoảng 20 tuần mà chúng ta thấy cái van hai lá, cái buồng kích thước buồng thất trái hoặc là động mạch chủ nó bình thường thì sau đó nó sẽ không xuất hiện cái tình trạng hội chứng tim trái thủy sản. Tuy nhiên nếu chúng ta thấy có bệnh lý về van hai lá, bệnh lý hoặc là của thất hoặc là của động mạch chủ thì coi chừng sau này nó sẽ xuất hiện cái hội chứng tim trái thủy sản. So here's some examples. So you see this is mitral stenosis, a small mitral valve, it's not opening well, and a small left ventricle. And over here you can see, looks like mitral atresia, it's not opening up at all, left ventricle is very small. Đây là hai cái ví dụ chúng ta thấy ở đây. Cái van hai lá nó rất là nhỏ, nó mở rất là hạn chế, nó hẹp van hai lá, chính vì vậy mà nó làm cho cái thất trái nó rất là nhỏ, và nếu sau đó chúng ta thấy động mạch chủ nhỏ. Còn ở đây một ví dụ khác chúng ta thấy hầu như chỗ này là cái van hai lá nó bất sản luôn, và cái thất trái này nó cũng cực kỳ nhỏ. And here's a case of mitral atresia. There's very little left ventricle at all, and this is the atrial septum. This is severe hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy cái van hai lá nó gần như là nó không có van hai lá, và cái lòng thất trái nó hoàn toàn không có. Chính vì vậy mà cái vách liên nhĩ nó lại bị đẩy lệch ngược về phía bên phải chứ không phải qua bên trái nữa. And here's the case of aortic stenosis. This is a very small left ventricle with endocardial fibroelastosis with the aortic stenosis, and then this is how it evolves in some cases into a very dilated left ventricle, all secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta thấy cái thất trái này nó rất là nhỏ, và trong cái trường hợp mà bị sa hóa của cái lớp nội mạc của cái buồng thất trái này, cho nên cái buồng thất trái này nó không phát triển, do đó cái phần khác, cái phần động mạch chủ nó không phát triển. Ngược lại ở đây chúng ta thấy cái thất trái này rất là dạng lớn, nhưng mà chúng ta khảo sát cái van động mạch chủ thì van động mạch chủ nó rất là hẹp. Chính bởi vì van động mạch chủ nó hẹp, nó nhỏ vậy cho nên nó làm có thể nó làm phi đại và là giãn cái thất trái. Hai cái biểu hiện khác nhau, một bên thất trái nhỏ, bên thất trái lớn. Now, some cases of severe aortic stenosis progress into hypoplastic left heart, and some do not, and we'll talk more about that on my next talk. Trong cái bài sau thì chúng ta nói về cái hẹp van động mạch chủ rõ ràng để chúng ta biết được là đôi khi trong một số trường hợp cái hẹp van động mạch chủ nó làm cái thất trái nó nhỏ, hoặc là nó làm gây nên cái hội chứng tim trái thủy sản, nhưng mà trong một số trường hợp thì nó không gây nên hội chứng tim trái thủy sản trong cái phần sau. Here's a case. Sometimes we see with hypoplastic left heart a very restrictive foraminal valley, and here you can see color flow
continuous wave. When we see a baby with hypoplastic left heart with a restrictive foramen ovale, it means the flow coming back from the lungs to the left atrium sees very high pressure, so there's backup into the lungs, and these are high-risk babies who develop pulmonary vascular disease. So it's a very high-risk subset of babies with hypoplastic left heart. Ở đây chúng ta thấy một trường hợp tê văn hai lá. Tê văn hai lá, và ở đây chúng ta thấy cái vách liên nhĩ này nó rất là hạn chế, cho nên khi chúng ta bỏ màu vào, cái dòng máu này nó đi liên tục, dòng máu nó rất hạn chế và đi liên tục. Nó cho biết là ở đây áp lực của nhĩ trái nó rất là cao, thì áp lực nhĩ trái rất là cao thì nó sẽ dội ngược lại, nó làm tăng cái áp trong cái tĩnh mạch phổi và nó sẽ tạo nên có thể nó làm tăng cái nguy cơ gây nên cái bệnh mạch máu phổi, tăng áp động mạch phổi. So when these babies have a very high pressure left atrium because of restrictive foramen ovale, another clue can be that the pulmonary veins are quite dilated. Here on the left you can see they're dilated and the flow pattern with KHOA is abnormal. Một cái dấu hiệu của cái thiểu sản tim trái mà bị cái lỗ thông cái lỗ bầu dục này nó hạn chế là chúng ta coi cái tĩnh mạch phổi đổ về nó bị giảm rất là rõ, bởi vì nó bị tăng áp, nó áp ngược. Ở đây chúng ta thấy rất là rõ. And but sometimes you could have a PFO like almost intact. You could have hypoplastic left heart with an intact atrial septum, and yet the pulmonary veins are not dilated. But that happens when you have a so-called decompressing vein, sort of an escape from the left atrium. That's what this is. The red, the blue to the red. It's a decompressing vein that actually protects the baby from developing significant vascular disease. Trong trường hợp này là một trường hợp rất là đặc biệt. Chúng ta thấy bị tim trái thiểu sản nhưng mà cái vách liên nhĩ nó hoàn toàn nguyên vẹn, có nghĩa là dòng máu, nhưng mà lẽ ra thì cái tĩnh mạch phổi nó phải giảm, nhưng mà ở đây chúng ta không thấy tĩnh mạch phổi nó giảm, có nghĩa là ở đây nó không có tăng áp. Là bởi vì sao? Bởi vì nó còn tồn tại một cái mạch máu, một cái tĩnh mạch mình gọi là cái tĩnh mạch giải áp, tức là máu tĩnh mạch phổi nó về đây và nó đi vào nhĩ và nó thông qua cái tĩnh mạch này, nó được dẫn đi qua của khác, cho nên nó làm giải áp cho cái nhĩ trái và nó giải áp cho cái tĩnh mạch phổi. Again, the most important thing is the detection of an abnormal four-chamber view. These are subtle details, but I think it's good to go over some of these as well, as the basics. Thì cái quan trọng trong cái mặt cắt bốn buồng này, khi chúng ta phát hiện được chúng ta dễ phát hiện được cái hội chứng tim trái thiểu sản, nhưng mà chúng ta cũng phải chú ý thêm một số chi tiết khác, để mà biết được cái tiên lượng của bệnh nhân như thế nào. Okay, so now we'll switch and talk about a little bit about Epstein's, much less common of the heart defect. Bây giờ chúng ta chuyển qua một cái bệnh lý của van ba lá, đó là cái bất thường Epstein của van ba lá. Here's normal. Normally the tricuspid valve is a little bit more apical than the mitral valve. Thì thông bình thường chúng ta thấy rõ ràng là cái lá bách của van ba lá nó đóng lệch về phía mõm, nhưng mà nó chỉ lệch một ít thôi chứ không lệch quá nhiều so với lại cái lá trước của van hai lá. And in Epstein's, this is pushed even more towards the apex. The tricuspid valve is pushed and attached a little bit more than normal. Trong trường hợp của Epstein thì cái chỗ này nó bị đẩy lệch rất là nhiều về phía mõm, đẩy lệch nhiều về phía mõm hơn là so với bình thường. So you can see normal here, and then pushed all the way down. Ở đây là cái hình ảnh minh họa, chúng ta thấy ở đây nó có khoảng cách, nhưng mà nó rất là ít. Trong trường hợp này cái khoảng cách này nó rất là dài như thế này. Epstein's anomaly comes in a wide spectrum. Many fetus with the Epstein's can do very well and may not need any surgery, and others are very severe and will typically die before they deliver. Cái bệnh Epstein này, bất thường Epstein của van ba lá thì nó có một phổ cái bệnh lý từ rất là nhẹ đến nặng. Trong trường hợp nhẹ thì đôi khi cái trẻ nó không có triệu chứng gì. Trong những trường hợp nặng hơn thì có thể cái trẻ nó chết ngay trong bào thai. So here's an example of a more severe form. This is the heart is taking up the whole thorax, and almost all of this is right atrium because of severe tricuspid regurgitation. Chúng ta thấy ở đây là cái lồng ngực và cái tim nó giảm cực kỳ lớn, gần như nó chiếm toàn bộ cái lồng ngực. Và ở đây chúng ta thấy cái
nhĩ trái đây, nó nhĩ phải đây nó rộng qua tới đây và nó chiếm cái diện tích rất là lớn, bởi vì ở đây cái hở van ba lá rất là nặng. These babies are very high risk not to survive because of they have severe heart disease, they can develop heart failure, they can develop arrhythmias, they can develop problems with the lungs, have not formed well, so it's a very guarded prognosis. Cái bệnh lý này ngoài cái việc tổn thương của van hai lá thì van ba lá thì nó còn có một nguy cơ nữa là rối loạn nhịp, và nó hở van và nó gây nên suy tim, và vì cái tim này nó quá lớn cho nên nó chèn ép vào cái phổi, và do đó nó có thể gây nên những cái bệnh lý của mạch máu phổi nữa. Thì tổng hợp tất cả những cái tổn thương đó thì nó làm cho cái nguy cơ tử vong của đứa trẻ rất là cao. So here's a little bit more detail. You can see the tricuspid valve is very apically displaced here, and on this one on the right, you can see the severe tricuspid regurgitation, and it arises further down in the ventricle because of the Epstein's malformation. Ở đây chúng ta thấy trên cái hình này chúng ta thấy cái lá vách của van ba lá nó bị đẩy lệch về sát về phía mổ, và ở đây rõ ràng là cái buồng này là buồng nhĩ hóa, buồng thấp nhưng bị nhĩ hóa rất là lớn, chúng ta thấy cái van nó rất là bất thường. Còn ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái luồng màu, luồng hở nó rất là lớn, và cái luồng hở nó xuất phát gần như ở giữa cái phải, bởi vì cái diện áp của cái lá van này nó nằm ở sâu về phía mổ chứ không phải xuống thấp như bình thường. When you have a lot of regurgitation, sometimes there's so little flow forward that they develop pulmonary valve abnormalities. Sometimes they develop pulmonary stenosis. Vì khi mà cái thất phải nó bóp một cái thì vì cái lượng máu nó trào ngược qua van ba lá rất là nhiều, một cái lượng máu nó lên động mạch van động mạch phổi rất là ít, do đó sau một thời gian có thể nó phát triển cái tình trạng gọi là hẹp van động mạch phổi hoặc là teo van động mạch phổi. So here the pulmonary valve is barely opening because there's so much regurgitation, and you can see there's bidirectional shunting through the ductus. Sometimes the babies develop a pulmonary valve that actually can start to open better after the baby's born. Babies can actually get better, but many of these babies are ductal dependent when they're born. Chúng ta thấy ở đây là cái van ba lá đóng lên đây, cái thất phải rất là nhỏ, và bởi vì cái thất phải đã nhỏ và nó bơm máu một cái là lượng máu nó tụt về phía này, cho nên có lượng máu đi qua cái van động mạch phổi rất là ít, do đó nó gây hẹp van động mạch phổi. Và nếu bỏ màu vào thì chúng ta thấy qua cái ống động mạch này, cái luồng sinh đi qua ống động mạch là hai chiều. Okay, so now let's turn to tricuspid atresia. Chúng ta chuyển qua một thứ nữa là cái teo van ba lá. This is just a case. You could see the mitral valve is well formed, but the tricuspid valve is atretic. Here's without color, and here's with color. Chúng ta thấy ở đây là cái thất trái với là cái van hai lá nó rất là tốt. Còn ở phía bên này cái van ba lá nó teo hoàn toàn. Và ở đây khi chúng ta bỏ màu và chúng ta thấy rất rõ ràng màu đi phía bên này, không có phía bên này. Now, if the pulmonary artery comes off the right ventricle, then the bigger the VSD, often these babies have a ventricular septal defect, like right here. The bigger the VSD, the better formed the pulmonary valve will be. So in tricuspid atresia, we like there to be a big VSD. Thì trong trường hợp này chúng ta thấy cái lỗ thông liên thất này rất là lớn, thì cái lượng máu mà đi vào cái động mạch phổi đó nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng máu đi qua qua cái thất phải. Chính vì vậy mà nếu như cái lỗ thông liên thất này nó càng lớn thì cái lượng máu đến phổi nó càng tốt. Do vậy trong trường hợp mà teo van ba lá thì chúng ta trông đợi, chúng ta mong muốn bệnh nhân có được một lỗ thông liên thất lớn. Here's a case of tricuspid atresia at 13 weeks. It's hard to see here, but the valve isn't opening, and when you put color ở đây là cái thai 13 tuần mà chúng ta thấy ở đây cái rất là khó thấy cái van ba lá. Ở đây bỏ màu và chúng ta thấy nó đi vào, còn bên kia không thấy. So now we'll move to doubling of left ventricle. Bây giờ chúng ta đi vào cái thất trái hai đường vào. This is not a very common defect, but the bottom line is in both these cases you can see two inflows into the single left ventricle. This one's on the right, a little bit easier to see. Two inflows both into the left ventricle. Chúng ta thấy đây là một trường hợp cũng có thể coi như là một tim một thất, nhưng mà thấy toàn hai cái lá van nhĩ thất, van ba lá và hai lá đi đổ vào cái buồng thất, chính là buồng thất trái. Ở đây nhìn rõ hơn,
Đó, cái van, hai cái lá van này nó đổ vào buồng thất, đây là buồng thất trái. And this particular, usually doubling the left ventricle is associated with other abnormalities, mainly transposition of the great arteries and other various abnormalities of the heart. Thông thường thì cái thất trái hay đường vào nó thường thì gặp trong cái trường hợp gọi là cái chuyển vị động mạch mà gọi là cái quay theo cái chiều trái, nó không phải là chiều phải, xoay tim xoay theo chiều trái. Okay, let's talk about cardiomyopathy. Trên 4 buồng chúng ta cũng sẽ phát hiện được cái bệnh lý cơ tim. So here's a case of hypertrophic cardiomyopathy, probably the most common usually in diabetics. The mom has diabetes, the baby can't develop hypertrophic cardiomyopathy, or with Noonan syndrome can get thickening, develop hypertrophic cardiomyopathy. Trên hình ảnh này chúng ta thấy cái cơ thắt cái khối cơ thắt nó rất là dày. Thì đây là một trường hợp bệnh tim phì đại, có thể đôi khi có tắc nghẽn, có thể là thường gặp ở người mẹ bị đái tháo đường kiểm soát không tốt, hoặc là nó nằm trong cái hội chứng Noonan. Here you can get cardiomyopathy as I showed you before with EFE secondary to aortic stenosis. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái bệnh tim cơ tim giãn mà do cái van động mạch chủ nó hẹp rất là nặng. Or you can get cardiomyopathy that's a primary cardiomyopathy, like in this case, both ventricles are involved. There's severe regurgitation of the tricuspid valve in this case. Hoặc là chúng ta thấy có thể là gặp trong cái bệnh cơ tim giãn mà nguyên phát do tổn thương chính của cơ tim này. Ở đây chúng ta thấy cả thất trái lẫn thất phải đều giãn, và chúng ta thấy ở đây nếu bỏ màu vào chúng ta thấy cái hở van rất là nặng. And you can see that heart is markedly enlarged. Và cái diện tích cơ tim trên cái lồng ngực chúng ta thấy cái tim rất là lớn. Here's another example further along because there's big effusions. You can see here this biventricular cardiomyopathy with dilated atria and hydrops. Chúng ta thấy ở đây có tràn dịch bằng ngoài tim, và đây là phù thai. Chúng ta thấy cái buồng tim nó giãn rất là lớn, nhĩ rất là lớn. Now we'll talk a little about total anomalous pulmonary venous return. Chúng ta nói về cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi toàn phần hoặc là hoàn toàn. So we've talked about this a little bit already, but with TPBR, it could be above the heart, supracardiac. It could be below the heart, infradiaphragmatic, or it can go to the coronary sinus, or it could be mixed, going to different places. Cái bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn chúng ta đã có nói sơ qua sáng nay, tuy nhiên xin nhắc lại là ở đây có thể là thể trên tim, đổ lên trên tim rồi mới về tim, hoặc là cái thể này là thể tại tim, cái thể này là dưới tim, hoặc là nó có thể kết hợp vừa hệ trên tim hoặc là tại tim. Very few cases of TAPVR are picked up before birth, so we need to get better. It's a very tough diagnosis to make. But one clue talking about earlier is if you see this little ridge sticking up the left atrium, that's an infolding between the left atrial appendage and the left lower pulmonary vein. Here you can see the pulmonary vein coming in. If you see that, it's a marker that you have at least one vein coming back, so you do not have TAPVR. Và chúng ta biết là cái chẩn đoán bất thường hồi lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn nó rất là khó chẩn đoán trước thai, do đó chúng ta phải có rất nhiều kinh nghiệm cũng như là có hình ảnh tối ưu. Thì đây là cái hình ảnh bình thường, chúng ta thấy nếu như một cái tim chúng ta thấy phát hiện được một cái G coumadin ở đây. Cái G coumadin là một cái cấu trúc mô nó ngăn cách giữa cái tĩnh mạch phổi và cái tiểu nhĩ trái, và nếu chúng ta bỏ màu vào thì chúng ta thấy đây cái tĩnh mạch phổi nó nằm ngay sát cái G coumadin ở đây. Let me just explain why we call it a coumadin ridge. Because sometimes, let's say an adult comes in with a stroke, healthy, they come in and they do a transesophageal echo, and they see this mass in the left atrium. As an adult, they think it's a thrombus, and they think there was a stroke from an embolic stroke, and they start coumadin falsely. So that's why we call it coumadin ridge. Bởi vì chúng ta biết là trong cái tim mạch của người lớn thì người ta không có rành bằng cái cấu trúc giải phẫu bằng bệnh nhi, cho nên cái trường hợp này nó xuất hiện ở người lớn. Tức là có một bệnh nhân họ bị đột quỵ, thường đột quỵ mà không tìm ra nguyên nhân gì hết, thì người ta nghĩ là có thể là do có huyết khối ở tim,
Và khi đem siêu âm thực quản thì người ta phát hiện ra cấu trúc này, và người lớn thì không, bác sĩ làm tim mạch, người lớn thì không hiểu cái cấu trúc này là gì, mới nghĩ đây là cái huyết khối, cho nên mới nghĩ có huyết khối cho nên mình sử dụng thuốc chống đông và sử dụng cái thuốc coumadin. Thuốc coumadin là cái thuốc chống đông, cho nên sau này người ta phát hiện ra cái đó là chẩn đoán sai và người ta sử dụng luôn cái tên coumadin cho cái G này, cho nên nó gọi là G coumadin. So here's but I spent some time on this because it's a very useful. If you haven't seen it before, I promise you'll see it. Just look for it next time you scan. Nếu như các bạn là trong quá khứ bạn chưa để ý tới cái G này thì bây giờ trong lần siêu âm sau này cố gắng để ý coi thử cái G nó như thế nào. And this is a nice example of the anatomy of the left lower pulmonary vein, the Coumadin ridge, and here's the left atrial appendage. Ở đây là một cái ví dụ rất là tốt để chúng ta thấy đây là cái tiểu nhị trái, ở đây là cái tĩnh mạch phổi bên trái và đây là cái G coumadin. So that's one clue. The other is to look for anomalous veins. Here we're seeing on the left normal, but here we see it's called the twig sign. I think we saw that yesterday too. Twig sign. This is extra vessel. That's a confluence of the veins behind the left atrium, and often there's a greater distance between the descending aorta and the left atrium than is normal. Như ở đây chúng ta thấy giải thích rồi, phía sau của cái nhị trái thì nó sẽ không có một cái cấu trúc gì giữa cấu trúc cái động mạch trụ xuống với lại cái nhị trái ở đây là bình thường. Còn trong trường hợp đây chúng ta thấy giữa cái động mạch trụ xuống với lại cái nhị trái nó có một cái dấu hiệu gọi là twist sign, thì ở đây có thể đây là cái hợp lưu của cái tĩnh mạch phổi bất thường. Đó, đây là cái dấu bất thường. And you can see, of course, this is in the context of heterotaxy. You can see very abnormal heart. Nếu chúng ta nhìn vào trong tim thì chúng ta thấy đây là cái dấu hiệu rất là nghi ngờ của cái hội chứng đồng phân nhĩ với đi kèm với là bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn. And we can also sometimes look to see if the coronary sinus is dilated. Usually, if it's dilated, it's usually from an LSVC, not from total anomalous pulmonary venous return. But keep that in mind that that's also a possible cause for a dilated coronary sinus. Chúng ta biết là cái tồn tại cái tĩnh mạch của trên trái thì nó có thể làm giãn cái xoang vành. Tuy nhiên trong một số trường hợp thì cái giãn xoang vành đó không phải là do tồn tại tĩnh mạch của trên trái mà nó do bất thường của hội lưu tĩnh mạch phổi. Mặc dù nó ít gặp hơn nhưng mà chúng ta cũng phải lưu ý đến cái biểu hiện này. And so we want to look also for abnormal veins. If you're not sure you're seeing them to the heart, then you can look elsewhere. Like here, for instance, looking below the diaphragm. This is the normal aorta, but now we're seeing this abnormal red flow of infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. This is without flow, and we saw maybe like that yesterday. Nếu như chúng ta nhìn vào tim, chúng ta không chắc được là có cái tĩnh mạch phổi nó đổ về tim hay không, hay là nó đi ra, nó đi vào mình không biết, thì chúng ta sẽ đi tìm những nơi khác coi thử cái đường đi của nó như thế nào. Thì ở đây là xuyên qua cơ hoành, chúng ta thấy ở phía sau là cái động mạch chủ đi bình thường từ trên xuống dưới, và tự nhiên ở giữa đây nó có thêm một cái mạch máu rất là lạ và nó cũng đi từ trên xuống dưới. Thì đây có thể là cái đường dẫn của cái hồi lưu tĩnh mạch phổi bất thường, toàn phần nó dẫn xuống, nó về trong gan. This is the diaphragm. Usually there should only be one vein, one vessel going from above the diaphragm to below. That should be the aorta. There should be no other flow from above the diaphragm to below. So we know this is abnormal. Trong trường hợp bình thường thì chúng ta biết là nếu như chỉ có một cái cấu trúc duy nhất là động mạch chủ nó dẫn máu từ trên nó chạy xuống dưới. Còn nếu như mà có hai cái cấu trúc mà nó dẫn máu từ trên xuống dưới thì coi như cái cấu trúc thứ hai đó không phải động mạch chủ, đó là cấu trúc bất thường, có thể là do bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn ở dưới tim. So this is just the I showed you this earlier, just the infradiaphragmatic total anomalous pulmonary venous return. Đây là một trường hợp khác của cái bất thường hội lưu tĩnh mạch phổi hoàn toàn mà nó dẫn máu xuống dưới cơ hoành để đổ vào gan. This is last section is on tumors, just to talk about cardiac tumors that we might see. Cái phần cuối cùng của bài trong cái phần 4 buồng này chúng ta nói về cái u trong tim. So this is the question is this a normal heart or not? Cái câu hỏi đặt ra là đây là tim bình thường hay là bất thường? This looks normal to me at this point. Now how about here? Nhìn có vẻ bình thường. The heart still looks normal.
Nhìn đây chúng ta thấy cái tim nó bình thường thôi. And here the heart is also looking normal. Và đây chúng ta thấy với cái mặt cắt đường thoát và ba mạch máu thì nó cũng có vẻ bình thường. Still looks normal. Chúng ta thấy bình thường không? This is all at the same visit. But then, as I looked at the heart with different views, I finally found this structure. Trong tất cả mặt cắt trước đó chúng ta thấy có vẻ như hoàn toàn bình thường, nhưng mà giờ chúng ta xoay đầu dầu là xoay vị trí đi, chúng ta nhìn ở một cái hướng nhìn khác thì rõ ràng chúng ta thấy rõ ràng có một cái khối gì đó. So then I went back and looked a little more closely, and I at the same time and I opened up this and I started to see what looked like maybe another mass here. Và khi chúng ta thấy bất thường như vậy thì chúng ta quay trở lại những mặt cắt mà đầu tiên chúng ta nghĩ là bình thường đó, và chúng ta nhìn kỹ hơn thì hình như có thêm một cái gì là lạ nữa. So this was a baby who had multiple rhabdomyomas. Như vậy thì ít nhất là bệnh nhân này có 2 cái khối u, và khối u đó trong 5 kiểu này thì thường đó là cái khối u cơ vân. That would have been very easy to miss, but we spent a lot of time just getting good quality images, and by doing so, that's how we made the diagnosis. Cái khối u cơ vân này nếu chúng ta không để ý thì có thể chúng ta sẽ bỏ sót. Tuy nhiên nếu như chúng ta tối ưu hóa cái hình ảnh và chúng ta dành nhiều thời gian để khảo sát toàn bộ thì chúng ta có thể phát hiện ra được những chỗ này. And here's just a more classic example of this is a very big rhabdomyoma. Here's multiple rhabdomyomas. Of course, when you have a rhabdomyoma, you need to think about the possibility of tuberous sclerosis. Ở đây chúng ta thấy một cái khối u rất là lớn ở đây, và đây rất là nhiều cái khối u, thì nếu chúng ta thấy như thế này thì coi chừng đó là nằm trong bối cảnh là u đa củ, u sa đa củ. Here's just another case of a very large rhabdo. Đây là một ví dụ khác của cái u cơ vân lớn. And lastly, this is a intrapericardial teratoma, very big pericardial fusion with this cystic mass arising from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy cái tràn dịch màng ngoài tim rất là lớn, phải không? Và nếu chúng ta coi đây thì chúng ta thấy có một khối u mà tạo về dạng kén, nó nằm ở phía cái động mạch trụ lên này, cái này. Đây là khối u. They always have effusions. This was in a twin pregnancy actually, and we had to do two pericardiocitesis to get the baby to term, and then we delivered them in the operating room so that we could take the baby out right away and do surgery right away. We were worried about compression of the airway. Đôi khi chúng ta đưa đứa trẻ ra thì nếu chúng ta lấy đứa trẻ ra, đôi khi cái này nó có thể chèn ép vào cái đường thở của bệnh nhân. And then, sorry, what will we do with this right afterwards? What did we do? Yeah. Thank you for asking. I'm going to show you what the surgeon did right after the baby was born. So here's, thank you. So here's we delivered the baby in the operating room. This is the surgeon opening up the pericardium and resecting it from the ascending aorta. Ở đây chúng ta thấy là ngay lập tức chúng ta biết có thể nó chèn ép đường thở, cho nên ngay lập tức ngay trong phòng mổ, phòng sinh thì chúng ta chuẩn bị mổ luôn và mở ngực ra như thế này, chúng ta thấy cái khối u đó. So this shows very big, and we were worried about the lungs being underdeveloped. We were worried about airway compression, lots of it, but everything went really well because we knew about the diagnosis. We delivered right there, and actually the child is now has graduated college, has a girlfriend and doing very well, and his brother is doing well. So it impacted the whole family by making the diagnosis before birth. Cái này thì khi mà chúng ta thấy cái khối u rất là lớn như vậy, chúng ta nghĩ là có thể nó sẽ chèn ép vào đường thở, nó chèn ép vào cái khối cái mô của phổi bên dưới, nó làm thiểu sản phổi. Nhưng mà chúng ta phát hiện sớm và chúng ta mổ ngay lập tức, và đứa trẻ lớn lên rất là tốt, trở thành cảnh sát, bây giờ có girlfriend rồi. So just my final slide. So on this, so the 4-chamber view defects are still commonly being missed. Thì chúng ta thấy một số cái khiếm khuyết mà nó nằm trên cái mặt cắt buồng, nó hiện diện, nhưng mà đôi khi nếu chúng ta không chú ý thì chúng ta vẫn có thể bỏ sót.
But remember, the 4-chamber view is only just a starting point. You might have multiple 4-chamber clips looking at different parts of the 4-chamber. Cái mà các 4 buồng nó chỉ là một cái bước khởi đầu thôi. Cái vấn đề quan trọng là chúng ta phải quét làm video và chúng ta phải khảo sát lên nhiều cái góc độ khác nhau. And we made the current guidelines, as we talked about earlier, they're not good enough because we need greater focus on image quality, clips and sweeps, angles of acquisition, colorful Doppler, and using 2 hands. Cái hướng dẫn hiện nay thì nó không có đầy đủ, do đó chúng ta cần phải tập trung nhiều hơn nữa vào một số các việc sau đây. Thứ nhất là chúng ta làm tối ưu hóa chất lượng hình ảnh, thứ hai là sử dụng cái quay video và quét, thay đổi cái góc khảo sát, sử dụng Doppler màu và dùng 2 tay. Now, maybe people are like, this is not easy to do sometimes, so you just try to do, if you're not doing all this already, just try to do one thing a little bit better, and you'll gradually get better, feel more and more comfortable with evaluating them. Thì thực sự bắt đầu nếu chúng ta chưa quen thì chúng ta sẽ cố gắng làm từng bước một là lần chúng ta sẽ cảm thấy là rất thoải mái với những cái hướng dẫn ở trên. Cảm ơn.